10 thành phố sẽ cho tiền bạn nếu bạn đến đó sống. Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Chủ đề của chúng ta hôm nay chắc chắn sẽ rất hấp dẫn với những bạn nào đang có ý định thay đổi nơi ở và làm việc. Nên các bạn đừng bỏ lỡ nhé! Ở một số quốc gia như Mỹ, Canada, Italy do đối mặt với sự suy giảm hoặc chậm tăng trưởng về dân số, chứ không phải kinh tế đâu nhé. Chính vì vậy mà nhiều thành phố trở nên quyết tâm vì sự sống còn của mình bằng những chính sách rất hấp dẫn. Một số thành phố cấp đất miễn phí, trong khi những thành phố khác phân phát tiền mặt cho người dân đồng ý chuyển tới đây định cư. Nếu bạn đang có dự định chuyển tới một thị trấn mới, tại sao không để cho thị trấn phải trả tiền để có được sự hài lòng của bạn? Có lẽ các bạn đang rất nôn nao muốn biết đó là những thành phố nào. Hãy cùng Thế giới hôm nay xem video để biết được 10 thành phố sẽ cho tiền bạn nếu bạn đến đó sống. Chắc chắn đây là những thành phố rất muốn bạn chuyển tới. 10 thành phố sẽ cho tiền bạn nếu bạn đến đó sống. 10. Thành phố Mars, Iowa, Mỹ. Bạn nào đang ấp ủ giấc mơ về Mỹ có thể tham khảo chính sách hỗ trợ khi bạn đến thành phố Mars sinh sống. Trong khi nhiều nơi tại Mỹ cấp tiền thì thành phố Mars nằm cách Des Moines của bang Iowa lại chọn hình thức cấp đất miễn phí cho những cư dân mới đến để xây nhà ở. Theo đó, mỗi mảnh đất được cấp có diện tích trung bình gần 900 m2 với giá trị lên đến hàng chục nghìn đô la Mỹ, tương đương 230 triệu đồng tiền Việt Nam đấy. Kinh phí đảm bảo cho chính sách này chủ yếu được quyên góp, tài trợ với mục tiêu có thêm nhiều lao động để đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế ở thành phố này. Mars là một trong những thành phố có tỷ lệ thất nghiệp thấp hơn so với mặt bằng chung của nước Mỹ. 9. Thị trấn Gardella, Italy. Ở thị trấn Gardella của Italy, chính quyền địa phương đang muốn thu hút thêm nhiều người đến ở để có được không khí như thời Hoàng Kim 1990. Chính sách thu hút người dân được thực hiện bằng cách hỗ trợ tiền với các mức giá khác nhau. Nếu bạn là người độc thân đến sống, bạn sẽ được tặng hơn 900 đô la Mỹ. Nếu bạn có vợ hoặc chồng, sẽ được tặng hơn 1.300 đô la Mỹ. Nếu gia đình bạn có 3 thành viên thì sẽ nhận được 1.700 đô la Mỹ và gần 2.300 đô la Mỹ cho những gia đình có nhân khẩu nhiều hơn 3 người. Đồng thời, những người mới đến cũng được miễn phí thuế tín dụng, phí vệ sinh công cộng, phí giữ trẻ. Điều kiện là phải cam kết trở thành cư dân Gardella. Thuê nhà và có công việc ổn định tại đây. Bạn có suy nghĩ đến việc chuyển tới đây sinh sống không? 8. Thành phố Tulsa, Oklahoma, Mỹ. Mới đây, thành phố Tulsa, bang Oklahoma đã bắt đầu gia nhập các nhóm thành phố tại Mỹ, sẵn sàng chi tiền để thu hút người dân đến sinh sống. Chương trình này mang tên Tulsa Remote, người đến sống sẽ được trả lương 10.000 đô la Mỹ, khoảng 230 triệu đồng trong vòng 1 năm. Ngoài khoản tiền hấp dẫn, khi bạn chuyển đến sống ở đây, bạn còn được chọn sống trong một chung cư mới, đầy đủ nội thất với giá thuê ưu đãi, miễn phí điện, nước, ga trong 3 tháng đầu. Chương trình này nhằm thu hút nhân lực trong ngành công nghệ và khởi nghiệp sáng tạo. Tulsa đang mở rộng vòng tay chào đón bạn đấy. Bạn có muốn đến không? 7. Thành phố Burlington, Vermont, Mỹ. Cùng chung số phận với một số thành phố khác trên đất Mỹ, chính quyền bang Vermont, Mỹ đã ký ban hành chính sách trợ cấp 10.000 đô la Mỹ trong 2 năm cho người lao động ngoại bang đến làm việc tại đây. Số tiền này sẽ được dùng cho các hoạt động như chuyển chỗ ở, mua máy tính, bản quyền phần mềm, Internet và phí chỗ ngồi tại các không gian làm việc chung. Rất hấp dẫn đúng không nào? Hiện dân số thành phố Burlington đang già hóa và chính sách này nhằm khuyến khích hồi phục lực lượng lao động tại đây. Nếu bạn chuyển đến đây sinh sống và làm việc, chắc chắn bạn sẽ nhận được hỗ trợ theo quy định. 6. Thành phố North Platte, Nebraska, Mỹ. Năm 2017, North Platte bắt đầu trao tặng 10.000 đô la Mỹ cho bất kỳ ai đến làm việc tại thành phố này. Điều kiện là họ phải gắn bó ít nhất 3 năm tại đây. Chính quyền thành phố hy vọng chính sách này sẽ giúp họ có được hàng trăm vị trí đang tuyển dụng nhưng thiếu hụt về người. Làm việc ở đâu cũng vậy, nhưng ở đây bạn được tặng thêm khoảng 230 triệu đồng. Với số tiền này, có thể giúp bạn giải quyết các vấn đề về nhà ở và các dịch vụ cần thiết khác. Mà nếu bạn làm việc ở những thành phố khác, bạn phải tự bỏ tiền túi của mình để chi. Thế thì bạn sẽ chọn nơi nào để làm việc? Chắc không ai dạy từ bỏ túi nhà đâu nhỉ? 5. Thành phố Cottonwood Falls, Kansas, Mỹ. Để không phải rơi vào tình cảnh đất rộng người thưa, thành phố Cottonwood Falls, bang Kansas, Mỹ đã có một chương trình hỗ trợ tài chính khá thu hút dành cho những cư dân mới đến mà các bạn nên tham khảo nếu có ý định di cư sang Mỹ.
Cụ thể, bạn được miễn thuế thu nhập đến 5 năm nếu đủ điều kiện theo quy định khi sống tại đây. Những người mới chuyển đến thành phố nhỏ Corby có thể nộp đơn xin miễn thuế thu nhập và được trả giúp khoản vay thời sinh viên đến 15.000 đô la Mỹ. Còn các nơi khác như Oberlin, Utica, Stockton cũng có chính sách tương tự. 4. Thành phố Hamilton, Ohio, Mỹ. Nếu ở các thành phố khác có quá nhiều sự cạnh tranh trong công việc, thì dạy gì bạn không đến Hamilton, một trong những thành phố sẽ trả tiền cho bạn nếu bạn đến đây sinh sống và làm việc. Cụ thể, các sinh viên tốt nghiệp đại học chuyển đến thành phố Hamilton, Ohio, làm việc sẽ được hỗ trợ khấu trừ 5.000 đô la Mỹ cho khoản vay thời sinh viên của họ. Tuy nhiên, điều kiện có thể được ưu đãi này là bạn phải tốt nghiệp các ngành khoa học, kỹ thuật, công nghệ, toán học, nghệ thuật hoặc là những người còn nợ vay thời sinh viên. Ngoài ra, nếu bạn là giáo viên chuyển đến làm việc tại các trường có thu nhập thấp trong thời gian 5 năm sẽ được hỗ trợ thêm 17.500 đô la Mỹ, khoảng 400 triệu đồng Việt Nam đấy. 3. Thành phố Bridgestone, Manitoba, Canada. Canada là một trong những quốc gia có nền kinh tế phát triển. Tuy nhiên, một số thành phố của quốc gia này cũng đang chịu ảnh hưởng không nhỏ từ tình trạng già hóa dân số và thiếu hụt nguồn lao động. Trong đó, thành phố Bridgestone. Chính vì thế mà rất hoan nghênh khi bạn đến đây đấy. Bridgestone đã đưa ra nhiều chính sách khuyến khích cho những cư dân mới đến bằng việc đặt cọc tiền để giữ đất. Bạn chỉ cần trả một số tiền nhỏ để sở hữu nó. Ngoài ra, địa phương sẽ tài trợ một khoản tiền hơn 24.000 đô la Mỹ, khoảng 560 triệu đồng cho những ai muốn khởi nghiệp. Tuy nhiên, các việc làm chính tại khu vực này chủ yếu là dầu khí, nông nghiệp và chăn nuôi. 2. Thành phố Detroit, Michigan, Mỹ. Các bạn đã biết chưa? Có một chương trình khá thu hút dành cho những bạn sinh viên mới ra trường. Chương trình có tên Talent Detroit của thành phố Detroit, Michigan, được triển khai cách đây hơn 10 năm. Chương trình này dành cho những sinh viên tốt nghiệp ở ngoài bang, đồng ý chuyển đến đây sống và làm việc. Mỗi năm, 30 người tốt nghiệp được chọn đến làm việc trong vòng 1 năm tại các công ty của Detroit hoặc các tổ chức phi lợi nhuận. Điều quan trọng là khi đến đây, bạn sẽ được cấp 36.000 đô la Mỹ, khoảng 800 triệu đồng và các tiện ích đi kèm. Sau thời gian này thì bạn có quyền quyết định là tiếp tục gắn bó với nơi đây hoặc chuyển đi nơi khác theo ý muốn. 1. Thị trấn Abinen, Wales, Thụy Sĩ. Thị trấn Abinen, tại một làng quê Thụy Sĩ có độ cao 1.300 m so với mực nước biển, đang phải đối mặt với tình hình thiếu cư dân nghiêm trọng, chỉ với hơn vài trăm người. Vì vậy, để giải quyết vấn đề cấp thiết này, nhà chức trách ở đây đã xem xét hỗ trợ kinh tế cho những gia đình có 2 con nhỏ chuyển tới sinh sống. Nếu bạn dẫn theo vợ và 2 con của mình đến nơi đây sinh sống, bạn sẽ nhận được mức phụ cấp khoảng 70.000 đô la Mỹ, khoảng 1,5 tỷ đồng. Khá hấp dẫn nhỉ? Nhưng đổi lại, bạn phải cam kết định cư ít nhất 10 năm. Đối tượng chính nhắm đến của Abinen là những người trẻ muốn định cư lâu dài và yêu thích cuộc sống làng quê truyền thống. Video hôm nay có giúp cho bạn chọn lựa nơi nào để thay đổi hoàn cảnh hay chưa? Đừng quên cho Thế giới hôm nay biết suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nhé. Hãy like và share để có thêm nhiều người biết đến những thành phố rất là chill chi để thu hút người dân đến sinh sống. Đặc biệt, hãy nhấn nút theo dõi để được xem những video mới nhất của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại!